Các bạn ơi, chúng ta đang ở trên con phố Ngô Sĩ Liên. Ở đây thì khi chúng ta nhắc đến xôi thì chắc hẳn là rất là phổ biến, ai cũng biết đến rồi. Tuy nhiên thì nếu mà nói về xôi sắn thì chưa hẳn là tất cả chúng ta đều biết. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn một món ăn, đó là xôi sắn ở trên con phố Ngô Sĩ Liên. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng vào bên trong quán để chúng ta xem là cái món ăn này như thế nào nhé. Ở đây thì nó có những xôi gì không nhỉ? Cô có xôi sắn này, xôi sắn với thịt băm tóc mỡ này. Giờ chả ai ăn, muốn ăn kiểu gì thì ăn. À thế ạ? Vâng. Thế cái suất xôi nào thì được mọi người gọi nhiều nhất cô? Suất 20.000. 20.000 ạ? Vâng. Thế thì cô cho con một suất 20.000 đi. Thời bao cấp, ở cái thời mà lúa gạo quý như vàng, đặc sản cơm độn khoai sắn là món ăn quốc dân thường trực trong bữa cơm của các gia đình mỗi ngày. Ngày nay, lương thực đủ đầy, chẳng mấy ai còn phải ăn món độn sắn. Ấy vậy mà bây giờ, món xôi sắn lại trở thành món ngon được nhiều người nhớ thương. Là một trong số ít những quán tại Hà Nội còn bán, xôi sắn Ngô Sĩ Liên từ bao giờ đã trở thành thương hiệu nổi tiếng và gần như duy nhất tại phố cổ ngày nay. Với vài chiếc ghế nhựa kê ngồi ngay trên vỉa hè khu phố, bát xôi sắn nóng hổi, dẻo thơm khiến chúng ta cảm nhận một Hà Nội rất xưa như đang hiện ra ngay trước mặt. Cô ơi, quán cho mình là mình mở được bao lâu rồi cô? Cô cũng mở lâu lắm rồi, ngày xưa là bà mẹ chồng cô là đời thứ hai rồi đấy. À thế ạ? Tức là bà mẹ chồng nó là đời thứ hai rồi. Mà bà mẹ chồng cô là xong đến cô. À đến cô mới là đời thứ hai rồi. Cô bán ở đây được bao lâu rồi ạ? Cô bán cũng phải được hơn 20 năm rồi, nhưng mà ngày xưa là cô bán xôi sắn nó chỉ có sắn với lại hành với lại ấy, như kiểu sắn không, nó không có như bây giờ. À dạ vâng. Chỉ 5.000, 10.000. Nhưng mà cách đây khoảng 3-4 từ năm 2017 ấy, thì là bắt đầu cô mới bán cái này. Còn cô chỉ có bán xôi với xôi lạc với xôi lạc sườn. Ngày xưa là bán buổi sáng là cô ngồi bên này thì bán xôi lạc sườn buổi sáng, mấy cả xôi lạc sườn, xôi đỗ, xôi lạc đấy. Thế là mấy ngày rằm mùng 1 thì cô bán xôi lễ đấy. Và rằm mùng 1 thì là cô lại bán xôi lễ, xôi gấc, xôi đậu xanh. Thế thì bây giờ thì buổi chiều ấy thì là cô bắt đầu mới bán xôi sắn này. Tức là bây giờ là cô vẫn bán cả đến rằm mùng 1 cô mới bán. Cô vẫn bán cả xôi kia. Chỉ có bán xôi lễ thôi, chứ còn không bán xôi lạc sườn mấy như ngày xưa. Thì bây giờ chẳng bán xôi sắn rồi thì cũng không có thời gian mà làm được như thế. Cô ơi, thì cái thời gian mở cửa ở đây thì cô bán từ mấy giờ đến mấy giờ? Cô bán từ 2 giờ chiều cho đến khoảng 8 giờ tối. Có hôm thì 7 giờ đã hết và hôm 8 giờ. Cô bán khoảng 2 lồi. Thế ở đây thì có những cái lựa chọn như thế nào cô nhỉ? Lựa chọn là tùy nhận ai ăn bao nhiêu thì cô cũng bán bình dân thôi. Tức là giá từ bao nhiêu? Rất hợp lệ. 15.000 có, 10.000 có, 20.000 cũng có. Và đa số là cô bán bên người ta ship hàng là cái bên Cốt Ti này mới lại bên Lao đấy. Thế là chỉ có lấy có 15.000 một suất thôi. Nếu mà họ ăn thêm chả thì là 20.000. Chứ còn ăn thịt băm tóc mỡ mấy một suất như thế này cũng chỉ lấy có 15.000 thôi. Đấy, đây là khách người ta đặt cô nhiều, có lần 5, 6, 70 hộp cơ. Đấy. Cháu ơi, cho cô mau lên khẩn trương cho túi cho cô cái này. Cho cô một hộp dây ấy. Rồi là đi cùng ba Phương. Dây lắm. Này cho cô một hộp dây hộp này mới lại 100 thìa này. 200 thìa đi. Hộp phải đợi gì? Mau này không còn cái hộp làm. Cũng hơi vất vả. Làm hàng làm thì nó phải cẩn thận. Cô phải làm dậy từ 5 giờ sáng để cô lạo sắn xong rồi ngâm cho nó hết 6-7 tiếng nó hết ra cái chất dưỡng cho sắn nó mới ngon. Xong rồi bắt đầu lại trưng hành, trưng thịt, xong rồi lại còn tóp mỡ rồi các thứ. Nói chung là cũng hơi vất vả. Cô là dậy tới 5 giờ cô làm xong đến khoảng độ 10 giờ 10 giờ quay sang là làm thịt làm tiếp. Cái khoảng nghỉ ngơi độ một tí thì độ khoảng 1 giờ bắt đầu cô là cho vào đồ thì 2 giờ cô bê ra. 2 giờ cô ủn xe ra. Thế con thấy là
mọi người bán xôi ấy, thường bán buổi sáng ấy. Sao cô không bán buổi sáng, con thêm buổi sáng có khi Con cô biết rồi, đông khách hơn, nhưng mà cái này cô đã đặc trưng là bán buổi chiều rồi. dạ vâng. Đấy, cho nên cô chỉ bán buổi chiều thôi. Từ đời của mẹ cô là bán buổi chiều, toàn bán buổi chiều. Cụ cũng ngồi ở cái gốc cây kia, gốc cây bàng này. Chỗ này luôn. Cũng ngồi ở đây, cũng cả cái gốc bàng này này. Ngày xưa cái chợ này nó ở chợ giữa luôn, nó là gọi là chợ con bò. Thế là bắt đầu là bán đấy, chứ còn theo như là ngày xưa là như thế, chứ còn bây giờ thì cô cứ bán theo bình dân như thế này. Đấy là như thế đấy, như thế mỗi một suất như thế này là 20.000. Cô ơi, cho con hỏi một câu nữa, đó là cái nguyên liệu để mình làm ra cái này thì cô có cái bí quyết gì để mình cô có làm xôi ngon nhá. Gạo lết cái hoa vàng, sắn thì phải sắn lấy của Phú Thọ, thế hành phải chưng lấy, hành của hành ta đấy, chưng lấy. Thịt thì cũng phải mua thịt ngon, tóp mỡ cũng phải mua thịt tóp mỡ là cũng phải mua thịt thăn của cái thịt ấy. Đấy thì nó mới ngon đấy. Còn giò chả thì cô đặt ngon, đặt ở bên ước lễ đấy, họ mang sang đấy là ngon. Cứ mọi cái tỷ lệ sẵn với cái tỷ lệ xôi gạo như thế nào cũng ngang nhau. Ví dụ cô làm 5 cân gạo thì 5 cân sắn luôn, chứ cô không cho nhiều sắn đâu. Đấy, vì sắn nó cũng là ngon với gạo, nhưng mà cháu ăn thử xem rất là dẻo và ngon. Đấy. Chúng ta đang ở quán xôi sắn của cô Kim. Các bạn thấy ấy thì cái quán của cô ấy thì cũng rất là đơn giản thôi. Nhìn cái biển hiệu thì cũng rất là giản dị này, và cũng chỉ là vài chiếc ghế nhựa đặt ở trên cái vỉa hè của đầu ngõ số 38 ở trên con phố Ngô Sĩ Liên thôi. Tuy nhiên là quán của cô thì lại tồn tại rất là lâu rồi, qua 2 đời đến đời của cô là đã được khoảng chừng hơn 20 năm rồi các bạn. Thì nãy giờ mình cũng có trò chuyện với cô ấy, thì cũng có nhìn ngó nghiêng cái nồi xôi của cô thì cũng rất là thèm rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng ăn cái bát xôi sắn ở đây nhé. Các bạn ơi, thì đây là một bát xôi sắn ở quán của cô Kim tại địa chỉ số 38 trên con phố Ngô Sĩ Liên. Thì chúng ta sẽ cùng xem là trong bát xôi sắn của cô thì có những cái gì nhá. Ở đây thì chúng ta nhìn thấy ở bên phía trên thì có hành khô này, có một chút cái thịt băm này. Ở đây chúng ta còn có cả tóp mỡ nữa, có một chút cái phần dưa góp. Ở bên dưới thì chúng ta có là xôi sắn nha các bạn. Và có một cái nữa đó là mỡ hành này. Cái mỡ hành thì nó là một cái hương vị truyền thống từ xưa rồi, mà tới hiện tại thì nó đã được biến tấu thêm một số những cái như là thịt tóp mỡ này, nhưng mà vẫn không thể thiếu là cái hương vị của mỡ hành các bạn ạ. Chúng ta sẽ cùng ăn thử nhá. Xôi rất là dẻo các bạn ạ. Cái xôi và sắn ấy nó quyện vào nhau ấy. Xôi sắn nó quyện vào nhau, và cái hương vị thơm của xôi và sắn mình ăn thì cảm giác là nó rất là thơm luôn. Hạt xôi thì rất là dẻo. Ngoài ra thì mình cảm nhận được cái vị ngậy của mỡ này, vị ngậy của mỡ hành này, vị thơm của hành phi. Rồi mình sẽ ăn đến cái miếng tóp mỡ này. Cái phần tóp mỡ thì nó hơi dai một chút. Khi ăn thì chúng ta thấy cảm nhận được cái vị đậm rất là vừa các bạn. Ngoài ra thì mình rất là kết cái hành phi ở đây này. Cái hành phi này là cái hành tự phi chứ không phải là hành công nghiệp đâu nha các bạn. Ăn thì rất là thơm luôn, rất là thơm và ngon.
là miếng giò đây các bạn. Miếng giò thì được cô sắt dài này, sắt dài và rất là to luôn. Giò thì nó có vị hơi đậm một chút, thì nó rất là phù hợp để ăn xôi nha các bạn. Như vậy là chúng ta đã vừa ăn xong cái món xôi sắn ở số 38 con phố Ngô Sĩ Liên. Thì cái cảm nhận đánh giá của mình ấy thì xôi ở đây thì dẻo, thơm, nó quyện giữa cái mùi xôi và cái mùi của sắn ấy thì ăn rất là ngon luôn. Ngoài ra thì mình thấy là ở quán ấy nó có một cái điểm cộng, đó là cái hành phi các bạn. Cái hành phi ở đây thì là cái hành mà cô tự phi lấy. Tuy nhiên thì đến cái phần cuối bát ấy thì mình cảm thấy là nó hơi ngấy một chút. Nếu các bạn yêu thích thì hãy nhấn like, đăng ký để xem thêm nhiều video về ẩm thực đường phố của Hà Nội. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại. Em có thường xuyên ăn cái xôi sắn ở đây không? Thực ra thì đây là lần đầu em mới tới đây. Lần đầu là em cũng xem qua khá nhiều review trên YouTube ấy. Và lần đầu em tới đây em thưởng thức ấy. Và em thấy xôi của bác khá là ngon. Tức là em nghe mọi người giới thiệu trên mạng đúng không? Đúng rồi. Thế bạn gái như thế thì sao nhỉ? Thấy xôi có ngon không? Đấy, hôm nọ em làm. Đúng là lần đầu em ăn đây à? Ok, cảm ơn em nhé.